làm việc thì làm cả năm, còn nghỉ hè chỉ có 3 tháng thôi. Mùa hè mà không đi biển là mày đang chống lại mẹ thiên nhiên đấy. Thế bây giờ em rửa theo cách của chị là có được không nhỉ? Cái bộ kìa, gì hỏi kìa, con nó xuống không?